Cảm ơn quý vị theo dõi chương trình Vietface của chúng ta. Châu Đô Vinh rất hân hạnh trở lại với quý vị. Hôm nay có một khách mời từ Sở Cảnh sát của thành phố Garden Grove, nơi mà Đỗ Vinh hiện nay là nghị viên. Và chúng tôi có mời ông Brian Stroud, một detective, tức là thám tử của Garden Grove Police Department, mà cũng là president của Garden Grove Police Association. Welcome, Brian. Thank you for having me. Dạ, thì hôm nay chúng tôi nói một số đề tài rất là nóng và cũng muốn chia sẻ với quý đồng hương về những công việc của cảnh sát ở thành phố, cũng như những chuyện gì đang xảy ra và quý vị cần quan tâm. Of course, we've had some recent incidents that's very concerning. Our residents have reached out to the city to get more information as to situation where people may be involved in an assault, particularly with weapons, and how to respond to one. So can you share a little bit with how we can help when situations like that arise? Absolutely. Our main source of information is from citizens. So when a crime happens, police aren't always there, and it's usually citizens will see something. So the more that citizens talk or can call us or even call Councilman Joe is a huge help to us, because that's how we gather information. We usually respond to a crime scene where something's happened and much of the evidence is gone. So when people either hear or see something before or after, it's so important that you call the police department, because that's how we can really assess the situation, investigate it, and solve the crime much quicker. And with that, we can then put out information to the public quicker once we have more details to the crime and more information on things. Vâng, thưa quý vị, gần đây quý vị thấy những vụ bắn thảm sát những người vô tội ở Monterey Park và Half Moon Bay, thì những trường hợp khi mà tội ác xảy ra thì rất quan trọng quý vị phải gọi ngay cảnh sát 911 để chúng tôi có thể tương ứng và đáp ứng thật là nhanh chóng. Và bởi vì thường một cái vụ việc xảy ra thì không có cảnh sát ở đó, chỉ có những người thường dân thôi, nhưng mà chúng tôi phải cần nhờ sự báo cáo của quý vị gọi vào ty cảnh sát, chúng tôi ra tới làm việc nhanh chóng, cũng như là phá án hoặc là bắt được tội phạm và có thể phúc trình lại cho cộng đồng là những chuyện gì xảy ra. So yes, that's very important. And what can people expect from a police response? So when they call, how long, and does it come with paramedic, with fire, and so on? So the more information they're given would be the higher priority we take the call. So when you put out more descriptions, someone is stabbed or shot, you're going to have an officer respond with lights and sirens, versus if your car was broken into and there's nobody there, it might take longer for officers to respond. So the more detailed information that you can give out is the quicker response. Each shift we have 12 officers on scene, so you have a maximum or more than 12 officers. When shifts overlap, they can actually respond. So when we get information that someone has a weapon or there's been a crime using a weapon, there's a large number of officers that will respond. And the more information you give, generally the quicker and more frequent officers can reply. So. Okay, great. Vâng, thưa quý vị, khi mà tội phạm xảy ra thì quý vị gọi cảnh sát thì họ đáp ứng trong vòng một thời gian tùy theo cái tội phạm nặng hay nhẹ. Cho nên khi quý vị gọi vào diễn tả đó chuyện gì xảy ra, chẳng hạn như đập xe thì nó cũng có thể hơi lâu hơn vì cái bị phạm họ đã tẩu thoát rồi, hoặc là nó không có hơi hại tới tính mạng hay là đe dọa tới sức khỏe, thì cái sự phản ứng nó chậm hơn, có thể chậm hơn. Còn những cái tội ác mà có súng ống, có gây thương tích thì chắc chắn cảnh sát sẽ tới rất nhanh, và không những như vậy mà rất là đông đảo nữa, bởi vì trong một cái ca làm việc của shift đó, ít nhất là 12 viên cảnh sát, 12, và có những khi ca nó overlap đó, thì nó chồng chất đó, thì sẽ có thêm hơn nữa. Thành ra khi những cái chuyện tội phạm mà nó bạo hành, bạo lực đó, thì cảnh sát họ tới nhanh chóng và đông đảo. Thì đó tùy quý vị báo cáo, khi gọi vào báo cáo cho thật đầy đủ và chính xác địa điểm và chuyện gì xảy ra. So if people call in and they don't speak English, do we have language assistance? We do. We have language assistance through the operators, the 911 operators will immediately put on a translator. We also have officers that speak Vietnamese, and we also have a language line. So each officer that has a cell phone, which is everyone, they can then call into this line, immediately get a translator on speakerphone, so we can even speak to you in the field. So even if an officer responds to a call that doesn't speak Vietnamese as a first or second language, he can call someone up that does, and you can immediately start communicating. So we'll always find a way to communicate regardless of what language is spoken by who is calling, and make sure that we do it in a respectful way. Thank you, Brian. Dĩ nhiên là quý vị nào không nói được tiếng Anh rồi cũng rất là đông các cư dân chúng ta muốn dùng tiếng Việt thì gọi vào yêu cầu thông dịch viên, sẽ có thông dịch viên tiếng Việt ngay trên đường line, hoặc là cảnh sát
gốc Việt, nói được tiếng Việt sẽ đến hiện trường, hoặc là khi đến hiện trường thì cảnh sát sẽ có phone đó, có phone để gọi vào language line, thì có người thông dịch cho quý vị ngay tại hiện trường. Thì quý vị đừng ngần ngại gọi, cứ nói tôi cần thông dịch viên tiếng Việt, Vietnamese, hoặc là ngôn ngữ của quý vị thông thạo nhất, thì cảnh sát sẽ có những chuyên viên làm việc với quý vị. Vâng. So there's another kind of more elusive kind of crime that is very hard to detect and investigate, even prosecute, and that's hate crime. If people feel threatened or feel in danger because of their ethnicity, of their nationality, or otherwise, do we have a unit to handle that? We absolutely do. We have specific detectives that are just assigned to investigating hate crimes. They're also liaison with federal agencies such as the FBI. So we've had some cases over the last few years where we went to federal agencies to assist us just to make sure that we had all the resources possible to find out who the suspects were. It's one of the crimes we take very high priority on because not only can it lead to more things, but we know it affects so many people. It's scared to go to normal things such as any type of a church or religious belief. It prevents that. So we take those very seriously. We investigate those immediately without delay. And those we really encourage the public to call on, even if you don't see it happen, but there's someone suspicious in the area. Any information is of huge help to us because some of the cases that we've solved came solely from information from citizens. So. Vâng. Cảm ơn quý vị đặt câu hỏi về vấn đề những cái tội ác thù ghét người Á Đông đó quý vị. Thì rất quan trọng là quý vị thường dân báo cáo cho công quyền và cũng như là cảnh sát để chúng tôi có thể làm việc và phá án được. Bởi vì quý vị nghe thấy một cái gì thấy có vẻ nghi ngờ cái người đó hành vi không có được an toàn hoặc là đe dọa đó, thì quý vị báo thì chúng tôi phá án được. Như quý vị biết, gần đây, cách đây hơn 1 năm đó, thì có một ông người Hoa, người Đài Loan bị bắn chết ngay tại một cái nhà thờ. Đó là một ông bác sĩ Đài Loan rất tội nghiệp, và cái người thủ phạm là một cái người thân Trung Cộng, và họ vì phản đối việc độc lập của Đài Loan vu vơ như vậy đó, cũng xách súng tới nhà thờ bắn chết một người bác sĩ, rất tội nghiệp. Và lúc đó ông District Attorney Todd Spitzer cũng làm việc rất là tốt, và chúng tôi đã từng phỏng vấn ông chánh biện lý Todd Spitzer và cảm ơn ông đã làm việc rất là tích cực, và ông đã phá án nhiều với FBI cũng làm việc điều tra trong những vụ việc này. Quý vị đừng ngần ngại gì báo cáo. Vâng, thank you, Detective Stroud. And the reason we brought it up is about a year ago we had a shooting right at a Taiwanese church where a doctor was killed, and that can be considered a hate crime because the assailants' political views were different from the churchgoers. And that led to that shooting, and District Attorney Todd Spitzer was very helpful to help that crack that case as well as prosecute it properly. And we have been honored to have him on our show, and we continue to invite law enforcement like yourself to share with our community. I know that you've been working on fraud cases, scams. Do you have some information to share with our citizens about the scams and fraud alerts and things to help prevent those crimes from happening? Absolutely. My current position is a fraud detective, and I get a lot of cases of elderly Vietnamese that are either get phone calls or emails claiming to be an Edison, your electrical company, or a local law enforcement agency saying they have a family member that you need to bail out. And a lot of people are so believing of this, they send the money. So one way to prevent this is when you get calls you're not sure are legitimate, always ask to hang up and call back the number of the actual company. And also never pay over the phone or via email with using any type of gift cards or reading off a credit card number. Any legitimate company won't actually ask you to do that. So if you're ever worried or get an abnormal call from a company, make sure to just double check and call back the company yourself directly to know that you're speaking to someone legitimate. Vâng, thưa quý vị, Detective tức là thám tử Brian Stroud cũng đang trong nhiệm vụ của ông là điều tra những cái vụ gian lận lừa gạt. Thì một trong những cái chương trình lừa gạt lừa dối hiện nay đó là nhiều người bị gọi điện thoại và yêu cầu phải gửi tiền qua cái thẻ credit card, đọc số thẻ credit card hoặc là gift card, cái số đó để trả tiền, vì họ bảo rằng mình có người thân nhân đang bị bắt tội phải bail, đóng tiền thế chân, hoặc là họ nói đây là Edison, một cái cơ quan điện lực đang cần thu tiền nợ của quý vị, thiếu tiền điện, có thể bị cúp điện, vân vân. Thì quý vị biết là những cái công ty mà chính đáng vậy họ không bao giờ gọi đòi tiền vậy hết.
Thành ra quý vị thận trọng nha, đừng bao giờ đọc cái thẻ credit card cho ai hết, và những cái gift card ấy, đừng có đi mua rồi đọc để nó trừ lấy tiền của mình, không có đòi lại được đâu, rất là khó. Thành ra quý vị hãy liên lạc ngay với bên Garden Grove PD chúng tôi á, là 911, quý vị gọi vào tùy cái thành phố quý vị á. Ở Garden Grove thì chúng tôi sẽ nhận những cái vụ việc như vậy và cố vấn cho quý vị là đừng có đọc những cái credit card cho nó chặt tiền như vậy. Vâng. What else? How else can they perpetrate these crimes on our citizens? One of the common ways is to steal mail. So I'd be very careful of missing mail or watching who gets your mail. If you have the Ring camera or any type of cameras on your house, we recommend that because a lot of the credit card statements or any tax information you receive in the mail, the criminals know to go try to take that out of your mail, and then they have much of your identifying information to ask for fraud-related items. Also, leaving items in your car that can be seen is a common reason for criminals to try to break into the car to get credit cards or identifying information, and then use that online to purchase things or in banks. So protecting your information is a really good way to help yourself keep away from the crime. Vâng, thưa quý vị, cũng như cách khác họ có lề lường gạt mình nữa là ăn cắp luôn. Tới ngay phòng cái hộp thơ quý vị đó, ăn cắp thơ từ quý vị cẩn thận nha. Vì mình có khi mình đặt cái camera gọi là Ring á, cái loại Ring á, nó có cái camera nó nhìn thấy đó, ai ăn cắp thơ quý vị báo cáo cho cảnh sát biết, bởi vì nó cắp thơ thì nó có những thông tin rất là nhạy cảm, những cái thông tin về credit card của mình, về nợ nợ bill để họ gọi để gạt mình. Thì cẩn thận nha, đừng có để mất thơ và đừng có để đồ trong xe mà có thể bị đánh cắp. Có thể nó thấy những cái gì giá trị, có thẻ, có bóp, có tiền thì đã đập. Và có người chúng tôi cũng biết là bị ăn cắp tiền ngay từ trong xe lúc đổ xăng á, đâu có khóa cửa xe đâu, đi vô trả tiền xăng đã đi ra mất tiền ở trong xe, bị cướp. Thành ra quý vị cẩn thận điều đó. We also have issues, especially over the holidays, and people get their packages delivered. Do we have crimes like that in our city, Porch Pirates? Yes, very, very common. And again, one of the great ways to prevent that is the Ring cameras that usually will get a vehicle or license plate or give us some type of information. If you see a car who you think is following an Amazon delivery or following a UPS, which you think is strange, they will never have someone following them. So normally it would be a criminal. So if you do see that, it's a great call to us. We will respond right away because normally these criminals will follow the delivery trucks around and just pick up the packages as they get delivered. So the only way we're going to know that is by us trying to follow the delivery trucks, which is not real feasible. But if the citizens call and see that, then we know to respond because that's a sure sign that most likely a crime is going to occur. Vâng, thưa quý vị, khi những cái xe truck á, giao hàng đó thì họ đậu tới, có khi họ rớt đồ, quý vị có thể nhặt và gọi cảnh sát để giao trả cho đúng chủ nhân, cũng như là điều tra thử là những cái xe giao hàng đó họ có làm gì sai trái không, kể cả bỏ hàng đó là bị ăn cắp từ trước nhà của quý vị, gọi là Porch Pirates ấy. Quý vị báo cáo để nếu được chúng tôi sẽ theo dõi những cái chiếc xe đó và phá án để biết ai đã thủ phạm, để ngăn chặn. Và như quý vị biết, gần đây thì cũng có những người có những cây kiểng rất là giá trị, rất là đẹp để trước sân nhà đó, trước hiên đó, là bị tới tận nhà đó cắp bưng luôn cả chậu đi và đem bán những chỗ khác. Thì cảnh sát cũng có điều tra và làm việc. Another case which I was happy to report on behalf of our resident, they got plants, very valuable plants stolen from their porch, from their yard. Yes. And some have end up being sold elsewhere. Very common. And we rely on our police department, especially detectives like you. It seems minor, but these minor crimes can lead up to more major crimes, right? Absolutely, absolutely. And so we do investigate those things. And yes, every crime that's called in. Yes. Tất cả những vụ việc lớn nhỏ gì đó, nếu mà thấy là tội phạm có gây tác hại thì quý vị nên báo cáo, thì cảnh sát sẽ điều tra và cố gắng để giữ cho những cái mức độ tội phạm đó nó thấp đi, nó nhẹ hoặc là ít hơn ở thành phố. Vâng. I know you're also president of the Garden Grove Police Association. We're happy to support the association. Oh, thank you. Could you tell us a little bit about the role of the association and what do you do for citizens and or officers? Absolutely. As the association, we help provide benefits and negotiate contracts for the police officers, which includes the officers and the sergeants. But we also try to do a lot of charity work in the community outside of our normal work hours. So we deal with the Thomas House Shelter, which is a shelter for victims of domestic violence. We work with the Boys and Girls Club. We try to work with the community in any charity events that we can to really get the community to know us outside of the police officer element, to really try to connect to them, to show that we're not just there to put handcuffs on people and arrest, that we really want to be involved in the community, many of the traditional events that go on. And that's what we try to do as an association, which is
aside from when we're not working on our own time, so we can really try to help the community to continue to improve, and work with city council is a huge help to help us to connect with the community. Vâng, thưa quý vị, trong cái hiệp hội cảnh sát của ông á, riêng ở Garden Grove á, thì có làm nhiều việc thiện nguyện lắm, chứ không phải chỉ có là đi hành nghề cảnh sát mà thôi, mà còn giúp cho những cái tổ chức, những thiện nguyện ở cộng đồng chúng ta rất nhiều. Thì đó là một trong những cái nhiệm vụ của cái hiệp hội cảnh sát, cũng như là giúp cho các đây là nhân viên, tức là viên chức cảnh sát đó, có được những cái quyền lợi, được bảo vệ những quyền lợi. Thì quý vị biết rằng những người họ phục vụ hy sinh và rất là nguy hiểm trong nghề nghiệp, thành ra chúng ta cũng nên ủng hộ họ càng nhiều càng tốt. Đồng thời chúng tôi cũng rất là vui để thông báo với quý vị là thành phố Garden Grove cũng đang có lên kế hoạch để xây một số những tòa nhà mới, trong đó có tòa nhà cho cảnh sát, Public Safety Building, và các cơ sở của thành phố, và trong 1-2 năm nữa quý vị sẽ thấy khởi công. Và chúng tôi rất là mong là quý vị ủng hộ những cái phương án đó tại thành phố Garden Grove. As a councilman, I've also been informed of our projects to build a new public safety building. Yes. I'm totally in support of it. We have voted for it, continue to vote to fund it. And we look forward to it coming up in the next couple of years. That is huge. Thank you very, very Is much. there anything you want to tell the community about why we should get a new building and how that will serve our community better? Yes, the council has been vital to this. Our building, we've grew out years ago where we literally can't fit our entire police department in there. We have 3 buildings now we separate us to, and having this new building with the new resources will get us up to date with other police departments. And it's such a big undertaking that us as a department wouldn't be able to do it. And the fact that council has been so supportive of this is going to be life-changing for the community and our police department to really be able to help the community more, hire more police officers, and have a lot more resources available to give the community because of this. So it's going to really make a big difference to the citizens of Garden Grove with us being able to provide more assistance to them. Vâng, thank you, Detective Stroud. Thưa quý vị, cái building của cảnh sát tôi có đi vào, tôi tour rồi, cũ lắm, năm 60, thập niên 60 build lên rồi, 50-60 năm cũ rồi, thành ra nó không có được cập nhật cho mấy, và đồng thời nó không có đủ để cho cái lượng nhân viên cảnh sát đó, họ trên 100 người rồi, và nhân viên nữa thì nó 100 mấy chục người, phải dùng 2-3 cái building khác nhau thì nó rất là bất tiện lợi. Cái building mới này rất tốt, nó sẽ tập trung lại được nhiều và sẽ phối hợp với những cái ngành nghề khác nữa để phục vụ cho cư dân Garden Grove, thì chúng tôi rất là vui ủng hộ cái chương trình này. We know that it's been supported by Measure O, which was passed a few years back, and I tell people that we are a growing city. Our population is growing, and that means our needs for policing will grow. We are hiring new officers. We just sworn in 4 new officers and a new chief. That's very exciting and very good news for our community. Yes. So we look forward to more news and information from you. Anything else you want to put out? You have 2 minutes. Well, thank you very much for allowing me to be on the show. Thank you to Vietface TV as well. We're always hiring. Our real goal is to try to hire people from the community. They're going to be able to understand the community and relate more than us. So for any local residents that you're interested, please apply online on the Garden Grove City website. We are always in need of officers. We are always hiring. And by speaking another language, being bilingual, you actually get a pay increase. So please call for anything to the PD. This is what we're here to serve the community. So any concern is not too small for us. We'll handle everything that you're concerned about. It's our job to serve you. So thank you again, Joe, for allowing me on your show, and I hope to be able to work one more with you. Thank you. Detective Brian Stroud, thưa quý vị, ông làm việc nhiều năm và cũng là President của Garden Grove Police Association. Ông cũng làm việc với nhiều association khác cũng như là các tổ chức thiện nguyện tại cộng đồng chúng ta. Và chúng tôi hy vọng sẽ có nhiều sự cộng tác với quý vị. Đặc biệt hiện nay Garden Grove Police Department đang mướn thêm những nhân viên cadet trong cái ngành cảnh sát. Xin mời quý vị nộp đơn, cũng như chúc mừng ông tân cảnh sát trưởng Amir Al-Farah đã đăng quang, và chúng tôi rất là vui là ông là cũng một cảnh sát viên lâu năm của thành phố Garden Grove được thăng chức lên cảnh sát trưởng. Vâng, và một lần nữa cảm ơn ông Detective Brian Stroud, và mời ông trở lại với những nhân viên khác nữa. Thank you, Brian, for coming today, and we're honored to have you. We've seen you on TV before, so you're a familiar face and very friendly. And we hope maybe you can introduce us to a couple others in your police department or in the fire department. Absolutely. So we can connect with the community more often, Yes. and with more information.
So thank you very much. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi sẽ mời những viên chức khác nữa để lên để trình bày với quý vị và có một cái quan hệ tốt với cộng đồng chúng ta trong những ngày tháng sắp tới đây. Cảm ơn Vietface Television và quý thính giả theo dõi chương trình Joe Dovin, Vietface của chúng ta. Have a good day. Thank you. Nếu quý vị thích xem những chương trình này, xin nhấn vào nút subscribe để có được các thông tin và phóng sự mới nhất từ Vietface TV.